Xin chào tất cả quý vị khán giả của kênh. Sáng hôm nay là ngày 27 tháng 5 và tôi đang có mặt trên cung đường Bình Lộc Suối Tre. Đây là cái hướng đi từ ngay chỗ thành phố Long Khánh qua ngay chỗ huyện Thống Nhất. Nếu như mà quý vị có đi cung đường này đến đoạn xã Xuân Thiện, quý vị sẽ thấy một cụm có 2 căn biệt thự được xây từ thời Pháp. Và 2 căn biệt thự này cũng đang trong cái tình trạng là bỏ hoang. Nằm ẩn mình bên trong lô cây dầu cổ thụ đó thì đó là 2 căn biệt thự. Và bây giờ thì chúng ta sẽ bước vào bên trong để cùng tìm hiểu về những căn biệt thự này. Như vậy thì ngoài khu vực cụm biệt thự của người Pháp xây ở phường Suối Tre, thành phố Long Khánh, ngày nay là công viên văn hóa Suối Tre đó quý vị, thì vẫn còn 2 căn biệt thự ở cái cánh bên ngay chỗ nông trường cao su Bình Lộc. Và đây là cái khung cảnh bên ngoài của căn biệt thự được xây theo kiểu nhà sàn quý vị. Nguyên một cái sàn ở bên dưới là để trống, còn bên trên là cụm kiến trúc công trình của nhà, gồm có là phòng khách, cầu thang và các cái phòng chức năng khác. Có thể thấy thì đây là một trong những căn biệt thự có quy mô khá lớn, nằm trên một cái ngọn đồi non và có một cái view khá đẹp quý vị. Mặt tiền của căn nhà thì quay về hướng Bắc, còn chết về hướng Đông đó quý vị, tức là cái hướng bên này vẫn thấy một cái cụm biệt thự khác nữa. Thì để mình đi lại gần một chút xíu ha, tại nó khuất sau 2 cái gốc me tây cổ thụ đó. Ở hướng này đây quý vị. Đó, theo cái tay tôi chỉ, nằm ở phía sau gốc me tây đó cũng có thêm một cụm biệt thự nữa. Có hỏi thăm thì các cái căn nhà cổ này nằm trong cái nông trường cao su Bình Lộc ngày nay đó quý vị. Không khí thâm u ha, tĩnh lặng. Xung quanh thì cũng có thôn xóm của người dân, nhưng mà lọt thỏm ở đây thì có 2 cụm biệt thự bỏ hoang. Liên quan đến những cụm biệt thự này á, thì người ta nói rằng đây là những căn nhà mà được xây dựng trong thời kỳ mà người Pháp họ lập những cái đồn điền cao su. Từ ngay chỗ Thống Nhất này mà kéo dài lên cặp theo quốc lộ 20 á, thì tiếp tục có những cái nông trường cao su khác nữa. Từ năm 1906 đó ha, thì bắt đầu là người Pháp đã cho trồng những cái cây cao su thử nghiệm. Lúc đó là họ trồng 1000 cây ở cái khu vực dầu dây. Thấy cái cây mà phát triển nhanh lại cho cái chất lượng mủ tốt, cho nên là họ đã nhân rộng ra, và từ đó nó đã hình thành nên những cái nông trường cao su nổi tiếng của Đồng Nai. Như vậy thì những căn biệt thự này có liên quan đến các cái ông chủ của ngành cao su ha, từ thời Pháp cho đến hiện nay. Trước khi mà chúng ta bước vào tham quan cụm biệt thự mà người Pháp đã từng xây dựng trên cái vùng đất thuộc sở cao su Bình Lộc này đó quý vị, thì tôi cũng xin sơ lược đôi nét vài cái chi tiết lịch sử liên quan đến cái vùng đất này. Vùng đất này ngày xưa là thuộc tỉnh Long Khánh. Địa danh Long Khánh được ghi nhận sớm nhất là từ thời nhà Nguyễn. Trong sách Đại Nam Nhất Thống Chí, cái tập nói về lục tỉnh Nam Kỳ á, thì có nhắc đến địa danh Long Khánh. Đây là tập thượng và được dịch và xuất bản vào năm 1959. Trước đó thì trong sách Đại Nam Nhất Thống Chí cũng đã có ghi rằng năm Gia Long thứ 7, tức là năm 1808, thời điểm này là trấn Biên Hòa thuộc thành Gia Định. Đến năm Minh Mạng thứ 13, tức là năm 1832, nhà vua Minh Mạng đã thành lập tỉnh Biên Hòa, và đây là một trong 6 tỉnh của Nam Kỳ mà người ta hay gọi là Nam Kỳ lục tỉnh. Đến năm Minh Mạng thứ 18 là năm 1837 thì vua Minh Mạng đặt thêm phủ Phước Tuy, huyện Nghĩa An, huyện Long Khánh. Như vậy là kể từ năm 1837 đã xuất hiện huyện Long Khánh. Dưới thời của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa đó thì sở cao su Bình Lộc nằm trong cái địa giới của tỉnh Long Khánh cũ. Mà tỉnh Long Khánh cũ thì tương ứng với phần đất của thành phố Long Khánh ngày nay và các huyện Xuân Lộc, Cẩm Mỹ, Thống Nhất, Định Quán, Tân Phú, và một phần huyện Trảng Bom và một phần huyện Vĩnh Cửu. Sau 30 tháng 4 1975 đó,
thì Xuân Lộc Lý thì đặt tại thị trấn Đồng Nai, thì tương ứng là cái vị trí ngày nay là thuộc ngay chỗ thành phố Long Khánh. Tháng 4 năm 1991 thì huyện Xuân Lộc được tách thành hai huyện, đó là Xuân Lộc và Long Khánh. Huyện Long Khánh khi đó thì có 7 xã mang tên là Xuân Bình, Xuân Đường, Xuân Lập, Xuân Mỹ, Xuân Tân và Xuân Vinh. Đến tháng 8 năm 1994 chia xã Xuân Bình thành hai xã Bình Lộc và Xuân Thiện. Đến tháng 8 năm 2003 thì sáp nhập xã Xuân Thiện vào huyện Thống Nhất. Cho nên là cái địa bàn này ngày xưa đó là thuộc ngay chỗ huyện Long Khánh. Ở góc nhìn này quý vị sẽ thấy được núi Sóc Lu ở chính giữa màn hình. Bên dưới là những cánh rừng cao su xanh thẳm bạt ngàn của nông trường cao su Bình Lộc. Rồi bây giờ chúng ta quay trở lại với những căn nhà cổ mà người Pháp từng xây dựng. Nếu như mà cái vườn cao su đầu tiên được thành lập ở cái vùng Đồng Nai này vào khoảng năm 1906 đó, thì chắc chắn những căn biệt thự này phải được xây vào những năm sau đó. Chúng ta cứ tạm lấy cái mốc lịch sử là vào những năm thập niên 1930. Đó là cái thời khắc mà những căn biệt thự ở bên ngay chỗ suối Tre được xây dựng đó. Thì đến thời điểm hiện nay nó cũng đã khoảng 100 năm. Những căn biệt thự ở sở cao su Bình Lộc này chắc cũng là nằm trong khoảng thời gian đó. Bây giờ thì mình sẽ bước vào trong cái khối kiến trúc này. Được cất theo kiểu nhà sàn ha. Phần bên dưới nè, cái tầng sàn bên dưới nè, đổ bê tông kiên cố ghê chưa. Ở đây thì cái lối lên cầu thang á, thì lại là được bao bọc bởi một cái vòng tròn được xây bằng đá xanh. Rồi bây giờ mình sẽ bước lên trên cầu thang luôn quý vị. Những cái kiểu kiến trúc ngày xưa đó là họ làm cái lỗ thoát nước, lúc nào cũng có một cái ống. Này là ống bằng gang thép, nó cũng đã rỉ sét rồi. Ngày xưa mà để cất được những cái công trình như thế này ha, là phải tốn rất là nhiều cái chi phí. Rồi từ từ bước lên. Trời ơi, khủng khiếp. Trên đây là cái phần mái đó, nó đã bị đổ. Cái gạch ngày xưa nè, cái kiến trúc ngày xưa họ xây cục gạch đó, nó chỉ tầm nó là vuông cỡ 10 thôi. Lên đây là gặp ngay chỗ này dán nhện nha quý vị. Đây là cái phần bếp nè, cái ống khói. Nguy hiểm mấy tấm gạch đó đó, nhất là những tấm gạch đó nó có thể rớt xuống bất cứ lúc nào. Cái phần mái nó đã rất là mục rồi. Cái lối cầu thang này là cái lối cầu thang dẫn lên cái phần bếp. Ngày xưa là cái bếp được thiết kế trên đây. Như vậy đây chắc chắn là cái phần ngay chỗ cái toilet rồi. Bây giờ mình sẽ tiến vào trong đây. Nói chung là căn nhà này nó đã sụp đổ nát rồi quý vị. Ở bên trên á, người ta thiết kế cái này chắc chắn là cái bồn nước đây nè.
được thiết kế bằng sắt luôn, sắt thép ở bên ngoài luôn quý vị, có một cái ống dẫn ra. Nói rằng những căn nhà này thuộc Sở Cao su Bình Lộc ngày xưa, có thể là nhà ở của những người mà họ quản lý cái cao su á, những cái nông trường cao su ở trong đây. Đó, cái phần mái này nó sụp đổ rồi ha, hoàn toàn sụp rồi. Nói chung là nó hư hại dột hết rồi. Ngày xưa mà những kiến trúc này thuộc dạng là có tiền mới ở nè quý vị. Cũng có nhiều phòng trên đây nha. Đây là giống như một cái bồn tắm này. Tiếp tục qua đây có một cái bồn tắm thứ hai. Như vậy là cái tầng trên này ha, được thiết kế là hai cái khu nhà vệ sinh, nó đấu cái cửa đối diện nhau. Và thiết kế ngày xưa nè, cái gạch họ cắt nó nhỏ chứ không phải giống như bây giờ. Màu thì cũng đơn giản. Những loại cây gỗ này á, nó cũng đã cũ rồi, nhưng mà chất lượng gỗ còn khá tốt, không thấy có mối nó xong. Cũng đã nhiều lần tôi đi ngang khu vực Sở Cao su Bình Lộc này á, cũng đã thấy những cái căn nhà bỏ hoang ở trong đây. Nhưng mà ngày hôm nay mới có dịp mà bước vào. Đó, đây là cái phần ban công nhìn xuống nè quý vị. Những khung cửa sổ thì không còn. Nền gạch thì bong tróc hết rồi. Như vậy rằng là đây chính là cái mặt chính diện của ngôi nhà. Mặt chính diện này thì cái cửa vào lại nhỏ quý vị ha. Cái cửa chính chắc chắn là ở đây rồi, tại vì ở đây quý vị thấy vẫn còn một cái khung cửa bằng sắt còn sót lại nè. Ở đây thì có hai phòng lớn và có một cánh cửa nhỏ. Hai phòng lớn này thì có cửa sổ thông ra bên ngoài, quay ra mặt tiền. Bên kia có một phòng. Phòng đó thì cửa sổ lại quay về hướng Nam. Phòng này cửa sổ quay về hướng Bắc. Rồi bên đây thì có thêm một phòng ở cái hướng Đông. Đó là hướng mặt trời đó quý vị. Phòng bếp là ở đây. Đây là cái phòng khách, cái sảnh lớn của phòng khách. Như vậy là lúc nãy mình đi theo cái lối cầu thang ở bên dưới á, là mình đi từ ngay chỗ cái cầu thang của nhà bếp đi lên. Đây mới chính thức là cái cầu thang để đi vào cửa chính nè. Hướng này chính là hướng của núi Sóc Lu. Trong đây thì có những cái hàng cây dầu và cây sao được trồng ngay hàng thẳng lối quý vị. Cũng giống như là những cây dầu cây sao ở phía bên ngay chỗ công viên Suối Tre ha. Trồng cái cự ly nó gần nhau, nhưng mà cái thân quý vị xem kìa,
rất là thẳng. Tuổi đời cũng khoảng 30-40 năm. Rồi bây giờ mình sẽ bước xuống cầu thang của cửa chính. Đây là góc nhìn từ ở phía chánh diện của ngôi nhà đó quý vị. Mặt chính của ngôi nhà là đây. Đó, cầu thang bước lên. Còn lúc nãy chúng ta đi lên cầu thang bên đó. Nói chung là cái vùng Suối Tre, Bình Lộc thì cũng còn sót lại rất là nhiều cái căn biệt thự và những cái căn nhà được xây dựng mà quy mô, nhưng mà ngày nay cũng bị hoang phế. Xung quanh đây thì chủ yếu là cây cỏ dại thôi. Bên trên các cái máng đó, thì các cái cây ráng bay nó mọc tua tủa hết rồi quý vị. Cái phần đòn tay thì cũng mục ha, lộ ra những cái liếp ngói kìa. Cái này thì nó nguy cơ sập đổ phần mái bất cứ lúc nào, cho nên là không dám ở lâu trên đó. Còn cái lối kiến trúc ở bên dưới nè, ở cái sàn á, được làm bằng cái cột và họ đắp cái xi măng theo kiểu là giả đá đó. Một cái khoảng không ở bên dưới khá rộng ha, có thể tận dụng để làm các cái công năng khác. Còn bên trên là ngủ nghỉ, sinh hoạt. Những ai mà đã từng ghé thăm Bình Lộc Suối Tre thì chắc chắn sẽ biết đến những cái cụm biệt thự và những cái căn nhà bỏ hoang giống như vậy. Hy vọng rằng các bác, các chú, những người mà biết về cụm biệt thự này ha, có thể để lại bình luận ở bên dưới là không biết rằng là được xây dựng vào thời nào. Nằm ở phía sau căn biệt thự thì có một dãy nhà ngang như thế này, được cất theo phòng. Tôi nghĩ đây chính là cái dãy nhà dành cho công nhân cạo mũ cao su ngày xưa đó. Ngày nay thì cũng bỏ hoang. Tôi thấy cũng có những người vô gia cư ở đây, họ treo, họ phơi quần áo. Ở đây có một cái võng nữa kìa, được cất theo phòng đó quý vị. Cái kiểu ngói đó thì cũng cất được lâu rồi đó. Rồi cột này là cột được xây bằng gạch nha. Còn bên đây là họ sửa lại sau này nè. Bây giờ tôi lại tiếp cận căn biệt thự thứ hai. Căn này thì có quy mô rộng lớn hơn nhiều và vẫn phải tiếp cận từ cái đường phía sau nhà bếp lên nha quý vị. Bởi lẽ xung quanh đây là cây cỏ nó cao ngút đầu rồi. Chỉ có cái lối phía sau là dễ đi nhất. Mùa này thì đi dưới cỏ là phải cẩn thận. Đây là bên ngoài nhìn vô rồi quý vị. Đây cũng là cái cầu thang ở phía sau nha, phía sau nhà bếp đi, mình tính về cho để dễ. Bên đây thì cái sàn ở bên dưới, các cái trụ thì được làm theo kiểu hình tròn, còn bên kia là trụ dẹp.
Trong đây là chắc có dơi ở nè, trong đây sực nứt mùi dơi. Ở đây thì có một cái cụm chức năng nè ha. Cái này chắc có lẽ là những cái bể để chứa cao su ngày xưa ha. Bên kia thì là căn nhỏ hơn, có nhiều phòng ngủ, không thấy được cái tàn tích ở bên dưới này. Liên quan đến những cái cụm biệt thự bỏ hoang ở vùng Bình Lộc và Suối Tre thì người ta đồn đại rằng là cũng có những cái câu chuyện tâm linh, những cái nơi mà có những cái linh hồn vất vưởng ha. Thì quý vị thấy đó, ở đây thì hoàn toàn bỏ hoang, không có người bước ra bước vô. Mặc dù bước ra ngoài đó khoảng 100 mét thôi, đó là cụm dân cư, nhưng nhìn nó cũng điều hiu hoang vắng. Ở dưới cái tầng sàn này đó thì có xây một cái khối hình vuông, một căn phòng, không biết là chức năng như thế nào, để mình sẽ bước vào. Cái này thì được xây tường là tường 50 đá xanh. Ở bên đó thì có một cái lỗ để thông vào bên trong ha. Không biết trong đây như thế nào, mình bước vào. Cái này giống như là một cái căn phòng nằm ở giữa, ở cái sàn bên dưới, được xây khá kiên cố ha. Có hai cái lỗ thông bên đó quý vị. Có thể rằng là nó vừa có tác dụng đó là ẩn náu ở bên trong, bởi vì không ai mà xây một cái căn phòng mà cái tường dày bằng 50 bằng đá xanh hết á. Có thể là cố thủ ở bên trong được, cũng có thể là một cái căn phòng giống như là một cái điểm phòng thủ cho cái căn nhà này đó. Cái tường rất là dày, có hai cái lối thông ra. Quý vị xem, đá xanh được xây từ thời Pháp. Khác so với công trình ở bên kia. Như vậy thì có thể đặt ra giả thuyết đây có thể là một cái kho, một cái căn phòng mang tính chất vừa để đồ quan trọng hoặc là phòng thủ cho cái căn nhà này, cho nên mới xây kiên cố cỡ đó. Đá thì hình là ngũ giác theo cái kiểu kiến trúc mà người Pháp họ xây. Bên đây thì vẫn có một cái vòng tròn được xây bằng đá. Như vậy thì cái này cũng có thể ngày xưa là một cái quầy bar, một cái quầy bar dành cho những cái ông chủ hoặc là những cái khách mà họ đến các cái căn nhà này để chơi đó, thì có một cái nơi để ngồi giải trí uống nước. Đây là cái lối vào này. Rồi bây giờ thì mình bước lên bên trên tầng trên xem khung cảnh thế nào. Cầu thang được thiết kế là theo kiểu không tay vịn nhưng mà đi rất là thoải mái. Bên trên thì cũng đổ nát hoàn toàn hết rồi. Đây chắc có lẽ là một cái sảnh lớn, một cái phòng khách đây. Đó, quý vị xem. Nó đã sụp đổ hết rồi. Ngói có thể rớt xuống bất cứ lúc nào. Hai cửa sổ lớn ở phòng khách. Còn đây là hai căn phòng. Nhưng mà cửa sổ này đó thì không phải là cửa sổ dành cho cái căn nhà để nghỉ ngơi quý vị. Như vậy thì đây có thể là cái trụ sở của công ty cao su, cho nên là mới thiết kế cái kiểu cửa sổ như vậy. Cửa sổ dành cho giống như là các cái cơ quan hành chính. Chứ mà nhà ở giống như căn bên kia đó thì mới đúng là căn nhà để ở. Còn căn này thì giống như là nơi làm việc. Khung cửa sắt thì vẫn còn.
cái phần trần ở phía trên đó là nó muốn sụp đổ bất cứ lúc nào rồi đó, nó rơi rụng hết rồi. Như vậy thì cái căn biệt thự bên kia đó quý vị, lúc nãy mà chúng ta ghé thăm á, đó là cái nơi nghỉ ngơi của những người chủ đồn điền ngày xưa. Rồi cái đây mới chính là cái sở làm việc nè. Đây chính là cái nơi làm việc. Một căn phòng, 2 căn phòng và một căn phòng khách rộng ở bên kia. Mỗi căn phòng đều có bố trí là toilet riêng hết. Toilet rất là rộng. Có người vào đây họ đốt lửa trong đây luôn nè. Lúc nãy khi mà chúng ta bước vào căn nhà này, chúng ta đã thấy cái hệ thống căn phòng giống như cái bon ke ở bên dưới. Thì khi mà bước trên tầng 1 quý vị, ở đây có một cái căn hầm để thông xuống cái bon ke lúc nãy. Đó, lúc nãy thì chúng ta đã bước vào trong đây. Và ở đây thì có một cái lối thông xuống. Cái lối thông xuống này nó cái kích thước khoảng là 50-80 ha. Dành cho một người có thể là nhanh chóng từ ở trên đây và đi xuống bên dưới được. Đó, thì như vậy chính thức là cái căn này giống như là một cái điểm phòng thủ. Căn hầm này thì được bố trí ở cái gian giữa của căn nhà này. Như vậy thì đây có thể là căn nhà, cái gian chính dành cho cái người giữ vị trí mà quan trọng nhất của cái đồn điền cao su ngày xưa. Khi mà có biến cố là họ sẽ nhanh chóng xuống bên dưới căn hầm này. Ở đó thì có một cái lối cửa sắt. Cái cửa sắt thì không còn. Như vậy là mình đã hiểu được căn hầm này rồi nha quý vị. Đây là cái sảnh lớn của phòng khách. Đây là lối ra ngay chỗ cầu thang ở phía sau. Ở đây thì có một gian bếp nhỏ. Gian bếp này cái quy mô không bằng căn nhà bên kia, chứng tỏ rằng chỉ dành cái nơi nấu ăn cho những người làm việc ở trong đây thôi. Đó, đây là cái hệ thống ống khói của căn nhà bếp. Đổ nát hoàn toàn. Đây là cái cầu thang ở phía sau.
Đây chính là cái nông trường cao su Bình Lộc nè, cái cơ quan hành chính của cao su mới ngày nay đó quý vị. Kế bên đây thì vẫn còn cái gian nhà để xử lý mũ cao su có từ ngày xưa đó. Gian nhà này chắc tôi nghĩ cũng bỏ hoang rồi. Đoạn này là cầu số 3 rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ ngắm một vài cảnh ở sở cao su Bình Lộc ngày xưa nha. Đây là đường Bình Lộc Suối Tre, đoạn km 09. Đi theo hướng này là chúng ta sẽ ra ngay chỗ quốc lộ 20. Từ đây cách quốc lộ 20 là 3 km nữa. Từ xa quý vị thấy được núi Sóc Lu rồi. Đây là cái cụm nghĩa trang mới mà họ xây dựng á. Đây là nơi an nghỉ của những người nằm trong giáo xứ Bình Lộc nè. Rồi nghĩa trang của người Lương cũng có. Và trên đó là một cụm nghĩa trang được xây dựng theo cái tính hiện đại đó.